mời tác giả thơ Đỗ Hoài Nhẫn với thi phẩm Về thăm vườn Bác trình bày diễn đơn Nguyễn Hạnh. Xin mời quý anh chị cùng lắng nghe. Về thăm vườn Bác chiều nay dường như vẫn trong dấu hoàng hiền hòa nhớ thương vẫn đôi mắt sáng tình xưa vẫn đôi mắt mắt sáng tình xưa quần nâu trao muôn đời tình người lan tỏa muôn nơi chào con ơn bạn muôn đời viên lắng băng nơi băng đang nằm nơi Bác đang lặng trái tim tổ quốc ngàn năm không mờ tấm lòng con viết nên thơ ghé thăm vườn Bác chờ Bác chờ về thăm vườn Bác.